Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Rau câu là một món ăn hầu như ai cũng thích và rất là quen thuộc. Đối với Hana, đây là một món ăn mà Hana thích làm nhất, vì ở đây mình có thể thỏa sức để sáng tạo những mẫu mà mình thích. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một mẫu tráng miệng nữa. Xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng làm với Hana nha. Trước tiên mình sẽ đi ngâm rau câu. Hana cho vào son 1,3 lít nước, thêm vào 10g bột rau câu dẻo. Phần này mình bắt buộc dùng rau câu dẻo vì nước nó trong, sẽ thấy hoa văn bên trong. Nếu mà mình dùng rau câu giòn thì sẽ bị đục. Trong một cái son nhỏ khác, mình sẽ cho vào 900ml nước. Phần rau câu Hana sử dụng 5g bột rau câu dẻo, 11g bột rau câu giòn. Phần này mình có thể sử dụng rau câu giòn hoặc là rau câu dẻo, nhưng mà nếu mà mình sử dụng chỉ một loại giòn không thì con cá nhìn rất là cứng, không đẹp. Rau câu dẻo không thì con cá nó mềm quặt cũng không đẹp, nên Hana sử dụng hai loại. Mình cũng sẽ ngâm rau câu khoảng 30 phút để giúp rau câu hạn chế bị ra nước. Sau 30 phút thì bắt cái son nhỏ lên bếp, đun sôi. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy đều. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình cho vào 120g đường cát, 1 muỗng cà phê nước vani. Mình khuấy đều và nấu cho đường tan. Hôm nay Hana sẽ làm món tráng miệng rau câu sữa cacao. Đây là bột cacao đen Hana mua trên eBay. Mình sẽ cho vào chén 1 muỗng cà phê bột cacao đen, thêm vào 50ml nước nóng khuấy đều. Phần rau câu cho thêm vào mình sẽ dùng 100g nước rau câu nóng. Phần rau câu màu đen này mình sẽ dùng đổ hoa văn của cá và đổ những viên sỏi. Để tạo thêm hoa văn màu sắc cho cá, Hana sử dụng thêm một ít màu đỏ và một ít màu vàng. Sau khi pha xong 3 phần màu này, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ giữ ấm trên bếp để mình đổ, tránh rau câu bị đặc. Nước rau câu còn lại thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ cho trở lại bếp. Thêm vào 200g nước cốt dừa, 100g kem sữa tươi whipping. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình dùng nước cốt dừa luôn cũng được, nhưng mà có thì sẽ ngon hơn. 100g sữa đặc có đường. Mình khuấy đều và nấu cho hỗn hợp sôi nhẹ. Để tạo hình những viên sỏi, cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại khuôn nhỏ nào mà mình có. Mình chỉ cần đổ dày 1,5cm là được. Sau khi cho rau câu sữa vào khuôn thì mình sẽ cho một ít rau câu cacao để làm hoa văn. Phần cacao này cô bác, anh chị và các bạn mình rưới giống như mình đổ sơn thủy. Nhưng mà mình đừng đổ nhiều quá, kẻo đá đen nhiều nhìn không đẹp. Để tạo những viên đá màu xám thì mình sẽ cho một ít rau câu cacao vào rau câu sữa khuấy đều và thêm một ít rau câu sữa lên trên mặt để tạo hoa văn. Sau đó mình sẽ để cho thật là nguội. Tiếp theo mình sẽ đi tạo hình cá. Để tạo những hoa văn trên mình cá, cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng cái muỗng nhỏ để mình đổ,
hoặc là mình có ống tiêm giống như của Hana thì mình sẽ bơm rau câu và chấm từ từ vào. Khuôn cá này Hana cũng mua trên eBay. Để tạo mắt cá thì Hana sử dụng hạt mè đen. Và đây là một chú cá Hana vừa tạo hình xong. Phần dư bên ngoài thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ dùng dao gọt bỏ cho đẹp. Tương tự như vậy, cô bác, anh chị và các bạn có thể đổ những chú cá với những màu sắc khác nhau tùy theo sở thích của mình nha. Sau khi rau câu đã nguội và đông đặc lại hoàn toàn thì mình sẽ đi cắt phần viên sỏi. Phần này Hana chia sẻ rất là nhiều lần, nên cô bác, anh chị và các bạn có thể nhìn theo Hana làm. Phần rau câu dụng này mình sẽ để lại, một chút mình sẽ sử dụng làm những viên đá nhỏ. Để tạo những viên đá có góc cạnh nhìn trông tự nhiên thì cô bác, anh chị và các bạn sẽ trụng những viên đá qua nước sôi. Mình để khoảng 1 phút, sau đó vớt ra cho vào nước lạnh và để ráo. Phần đá này, cô bác, anh chị và các bạn có thể để nguyên cục to, hoặc là cắt ra làm hai giống như của Hana. Ngoài ra thì mình cũng chuẩn bị thêm những viên đá to để một chút mình trang trí cho đẹp. Sau khi tạo hình cá và những viên sỏi xong, phần rau câu trắng và cacao còn lại thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ cho chung vào một cái son, đem lên bếp, mình nấu cho chảy ra để mình làm phần đế. Hana sử dụng khuôn tròn có đường kính 20 cm và chiều cao là 5 cm. Bây giờ thì mình sẽ bắt son rau câu trong lên bếp, khuấy đều và nấu sôi. Phần đường Hana cho vào 180g. Cô bác, anh chị và các bạn có thể gia giảm theo ý thích của gia đình mình. Thông thường, để tránh rau câu bị tách lớp, Hana thường hay xăm lớp cũ và lớp mới đổ vào thì rau câu thật nóng. Mình sẽ đổ dày khoảng 1 cm và để 10 phút cho rau câu nguội bớt. Nếu mà mình không để nguội bớt thì cho những viên đá vào, phần đá này bị chìm nhìn không đẹp. Tráng thêm một lớp rau câu mỏng. Bây giờ mình sẽ xếp những viên đá vào. Phần này nếu dùng bao tay thì Hana rất là khó làm, vừa vướng víu, vừa che cô bác, anh chị và các bạn sẽ không thấy, nên Hana sẽ không sử dụng bao tay. Trước khi cho những viên đá vào
thì mình sẽ sử dụng khăn giấy để thấm khô. Mình sẽ tiếp tục chế phần rau câu nóng cho ngập đá và để vài phút cho rau câu nguội bớt. Phần cá trước khi cho vào, cô bác, anh chị và các bạn mình cũng nhớ lau khô để tránh bị chảy nước. Để tạo điểm nhấn ở chánh giữa thì Hana có sử dụng thêm một bông hoa. Mình sẽ đổ rau câu cho ngập cá. Còn hoa thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ sửa lại. Mình có thể lấy đá mình lót thêm một miếng ở dưới để cho hoa cao lên, không bị chìm. Và mình cũng để khoảng 5 phút cho nguội bớt. Khi mà mình thấy rau câu bắt đầu se mặt, mình ấn vào mềm nhưng mà không đặc. Mình sẽ dùng ống kim để mình bơm không khí cho vào rau câu để tạo bọt khí cá thở. Sau đó mình sẽ để phần rau câu này cho nguội và đông đặc lại hoàn toàn. Bước tiếp theo, Hana sẽ tạo hình những chú cá ngoi lên mặt nước. Phần này mình dùng dao để rạch bỏ phần rau câu. Cô bác, anh chị và các bạn mình đặt cá ở đâu thì mình sẽ rạch rau câu ở đó. Sau khi mình khoét được một ít thì mình sẽ đặt chú cá lên mình ướm thử, sao cho nửa trên và nửa dưới. Nếu không vừa thì mình tiếp tục rọc tiếp. Sau khi khoét lỗ xong thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ dùng khăn giấy để thấm khô và cho những chú cá lên. Phần rau câu chưa làm tới, cô bác, anh chị và các bạn nhớ đặt lên bếp ở lửa nhỏ. Hana hay nói là lúc mình làm rau câu thì mình sử dụng son chống dính sẽ tốt hơn. Phần rau câu mình lấy ra, mình có thể bỏ vô son, đun nóng trở lại. Sau khi tạo hình xong thì mình sẽ chế ngược rau câu vào những cái lỗ mà mình đã khoét và thêm một ít nước rau câu lên trên mặt. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình đừng có đổ ngập cá. Mình chỉ đổ 1/2 con cá, sao cho nửa cá trên và nửa cá dưới. Sau khi tạo hình xong, mình để cho rau câu thật là nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 2 tiếng. Sau 2 tiếng thì mình sẽ lấy ra. Bây giờ thì Hana sẽ tạo những gợn sóng cá nhảy. Mình muốn con cá nào nhảy thì mình sẽ tạo đường gợn sóng xung quanh con cá đó. Và đây là thành phẩm Hana vừa làm xong. Những chú cá trông rất là xinh xắn và rất là đẹp. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích cacao, mình có thể đổi qua cà phê cũng được, mình làm màu nâu. Hy vọng những gì Hana chia sẻ giúp ích một phần nào trong việc nấu nướng cho cô bác, anh chị và các bạn. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana chia sẻ một món tráng miệng trên kênh Cooking with Hana Phùng vào thứ Sáu và một món chay mặn trên kênh Món Ngon cùng Hana Phùng vào thứ Ba. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn
nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.